Hello and welcome to another video by Johnny IELTS. In this video, I will go through Unit 23, The Changing World, with my students from class IELTS 41. Hôm nay chúng ta sẽ làm bài số 23 nói về thế giới thay đổi, thế giới đang thay đổi, cùng với các bạn lớp IELTS 41. Okay, we talk about the changing world. So we have the adjective changing, đang thay đổi. So something is changing, which means it's on the change. So it's changing right now. So it doesn't stop, it doesn't start, it's just changing. Một cái gì đó nó không có dừng mà nó cũng chẳng có bắt đầu, mà nó chỉ đang thay đổi thôi. The changing world, thế giới đang thay đổi. Of course, the world doesn't stop changing, you know. Thế giới nó không có ngừng thay đổi đâu. We have changing attitude. Attitude. The word attitude là thái độ, but there's another word that looks very similar, that is altitude. Altitude là biên độ hay còn gọi là độ cao so với mực nước biển. Compared to the sea level. How high is something compared to the sea level? Độ cao của một cái gì đó so với mực nước biển. Altitude. Nhưng cái này là attitude, là thái độ. Like how people react to things. Attitude is basically how people think, how people react or feel about something. Thái độ là cái cách con người ta suy nghĩ, con người ta phản ứng lại, hoặc là con người ta cảm thấy thế nào về một thứ gì đó. Đó chính là thái độ. Changing attitude and trends. We have the word trend. Trend là xu hướng. So the adjective for this one is trendy. Trendy, đang hợp xu hướng. Okay. Now we have changing attitudes and trends. Những xu hướng và thái độ đang thay đổi trong cuộc sống hàng ngày. And we have the word globalization. Well, do you know the word globe? What is globe means? Globe. Cầu. Trái địa cầu. Yes. So the adjective is global. Thuộc về toàn cầu. Global thuộc về toàn cầu. So when we add the eyes after that, it means we are trying to force something to happen. Chúng ta đang cố gắng ép buộc cái gì đó nó diễn ra. Globalize là toàn cầu hóa. So to globalize, toàn cầu hóa. And the noun is globalization. Globalization, sự toàn cầu hóa. Các bạn hiểu cái chữ toàn cầu hóa như thế nào? How do you understand globalization? You need to look at the dictionary. Globalization is defined as the increase of trade around the world, especially by large companies producing and trading goods in many different countries. Sự gia tăng về mậu dịch vòng quanh thế giới, tức là gia tăng về buôn bán hàng hóa mậu dịch vòng quanh thế giới, đặc biệt là bởi những cái công ty rất là to lớn, họ sản xuất và họ kinh doanh mậu dịch những hàng hóa ở nhiều đất nước khác nhau, tức là nó gia tăng rất là nhiều về buôn bán hàng hóa đó, tức là toàn cầu hóa. The second way to understand globalization is that a situation in which available goods and services or social and cultural influences gradually become similar in all parts of the world. Một cách hiểu khác của toàn cầu hóa đó là một cái tình huống mà trong đó những cái hàng hóa và dịch vụ mà nó có sẵn, hoặc là những cái ảnh hưởng về văn hóa và xã hội từ từ nó trở nên giống nhau ở tất cả các phần của thế giới luôn, tức là đi đến đâu nhìn nó cũng na ná như nhau á. So it means that if you go everywhere, everyone look the same, do the same thing.
Like for example, right now we see KFC, we see McDonald's, we see boba tea, we see K-pop, we see everything like that everywhere in the world. That is because of globalization. Mình thấy mấy cái đồ đó ở khắp nơi thế giới. Trà sữa nè, K-pop nè, đồ Hàn Quốc nè, mình thấy gì nữa ta? Những thức ăn nhanh nó khắp nơi thế giới nó do toàn cầu hóa lên. It's because of globalization, you know. There's also another way to understand it. Globalization is the development of closer economic, cultural, and political relations among all the countries of the world as a result of travel and communication becoming easy. Toàn cầu hóa có thể hiểu là sự phát triển của những cái mối quan hệ về chính trị, mối quan hệ về văn hóa, mối quan hệ về kinh tế của tất cả các nước trên thế giới luôn, như là một hệ quả của chuyện mà giao tiếp, giao thông, liên lạc và đi lại, cho nên quá dễ dàng đi. So it's just a lot of, you know, relations between different countries and increased trade, you know. Nó chỉ là sự mối quan hệ với các đất nước cho nên rất là tốt đẹp hơn, xong rồi gia tăng mậu dịch, rồi gia tăng sự giống nhau giữa các nơi thế giới này. Yeah. Alright, there's other way to understand it, but I don't have time now. So now let's do changing attitudes and trends. Chúng ta hãy nói về những cái sự thay đổi về thái độ và xu hướng nè. Let's answer this question about yourself. Do you remember how people in the past thought about? Các bạn có nhớ là những người trong quá khứ họ đã nghĩ gì về những vấn đề này không? The first one is marriage. Marriage. EDZ nha, age. Mấy cái A, G, E cuối đều là age hết. All the A, G, E at the end, you pronounce like age. Marriage. Hôn nhân tức là cưới xin á, chuyện cưới xin á, chuyện hôn nhân á. Ok, jobs and work, những công việc hoặc là cái việc nói chung thôi. Art or artist, nghệ thuật hoặc là những người nghệ sĩ. Art or artist, nghệ thuật hoặc là những người nghệ sĩ. Những nghệ sĩ họ nghĩ gì về những nghệ sĩ? Like for example, do they appreciate them? Do they appreciate them? Con người ta có trân trọng những người đó không? Có trân trọng nghệ sĩ không? How do people thought about foreigner? Con người ta nghĩ gì về người nước ngoài? Foreigner. Like for example, in Vietnam, a lot of people still think that foreigners are rich. Rất là nhiều người Việt Nam vẫn nghĩ người nước ngoài là giàu có hơn người Việt. Or they think that foreigners, they can easily be scammed. Họ luôn nghĩ là người nước ngoài luôn là dễ bị lừa hơn. Something like that, you know. Still, a lot of people think like that, you know. A lot of people think like that. And then how about gay people? Những người mà theo giới tính thứ ba gì thế nào? Gay people. What did people think in the past about those things? Đó, các bạn nghĩ ngày xưa ta nghĩ gì về những người này? Yeah. Còn những vấn đề này. Okay, number 2. What do they think about these topics? Those topics now. Bây giờ thì họ nghĩ gì về những chủ đề này? Sau bao nhiêu năm thì mọi chuyện thay đổi gì không? After so many years, what has changed? Number 3. Do you often see we men? Do you often see women, men, or young people in higher positions ở những vị trí công việc cao hơn in a workplace? Các bạn có thường thấy những người phụ nữ hoặc những người đàn ông hoặc là những người trẻ ở những vị trí cao hơn nơi làm việc không? Hay là chỉ có người già mới ở vị trí cao hơn thôi? Is it only the older people? Is it only the older people in higher position? Chỉ có những người già lớn tuổi hơn mới được lên đến chức cao hơn phải không? Hay là bây giờ người trẻ lên được rồi, phụ nữ lên được rồi? Is it only the old people or anybody can be there?
Number 4, do you see more people working as freelancer these days? Bạn có thấy nhiều người làm việc như những người freelancer không? Tức là người làm tự do. Ví dụ thầy cho là người làm tự do này. For example, I work for myself. I'm a freelancer. I do not work for anybody. Mình không có làm việc cho ai hết. So I'm a freelancer. Các bạn có thấy càng nhiều người hơn làm việc như những người tự do, làm việc tự do ngày nay hay không? Do you see more people working as freelancer these days? Or they just work for people? Hay là họ chỉ làm việc cho con người ta thôi? Work for people. Or work for companies. Number 5. Do people have a better acceptance of something? Có được sự chấp nhận tốt hơn về cái gì đó. Do people have a better acceptance of the LGBTQI+ community now? Nói chung là cộng đồng giới tính thứ ba đó, thì người ta có được cái sự chấp nhận tốt hơn bây giờ hay không? So L is lesbian, người đồng tính nữ. Gay is of course đồng tính nam. Bisexual là người lưỡng tính. Trans is basically transsexual is people who they change their sex either by using treatments or something. Những người mà chuyển giới họ sẽ sử dụng thuốc để mà thay đổi giới tính như này. Queer and intersex, I think you should check the dictionary for these terms, you know, to know more about them. So, con người ta nhìn nhận gì về giới tính thứ ba chẳng hạn. Do people have a better acceptance of the LGBTQI community now? Number 6. Can you purchase? Cái từ này sai hoài đúng á. Can you purchase chứ không phải là purchase nha. No, it's purchase. Purchase. Can you purchase and or use foreign products? Foreign products. Những sản phẩm từ nước ngoài. Easier than before. Các bạn thể mua và hoặc sử dụng những sản phẩm từ nước ngoài dễ dàng hơn trước đây hay không? Like for example, you can buy clothes from America, buy goods from America easier than before, for example. Bây giờ đầy luôn á, hàng Mỹ, hàng Nhật, hàng châu Âu gì đều có thể mua được á. Now it's very easy to buy like international goods. International goods. Những hàng hóa quốc tế. Very easy to buy them now. How about before? Lúc trước thì sao? Alright, Miss Diệu. Do you remember how people in the past thought about marriage? Like, at what age are people expected to get married? Ở lứa tuổi nào con người ta được mong chờ là phải cưới rồi chẳng hạn, something like that. Miss Diệu, do you remember how people in the past thought about marriage? Yeah. I think in the past, people normally get married. Get married at their 20s. It's earlier. Yes, sometimes earlier. Yeah. How about now? What do they think about marriage now? What do you think? And now the young generation, they have they want to they get marriage They get married later, right? Later. Much later, or some people they don't even want to get married. Yeah. Okay, that's good. Okay, so Miss Huan, what do you think? In the past, what do people think about work or jobs? Like for example, do they focus on working only one job, or do they do several jobs? Họ làm nhiều việc hay là họ chỉ tập trung chỉ làm một việc thôi? Do they focus on working only one job, do several jobs, or what do people think about it?
Like, do they work for companies or they work for themselves, like freelancer? What people in the past thought about it? Miss One, you remember? Yes, in the past, people thought that the woman had to stay at home and take care Of their their children? family. Just only men can go to work. That's And terrible, isn't it? That's terrible. yes. And now How they about now? yes. And now the Yes. they fair to everyone. It's fair. Everyone. Now it's more fair to everyone. Now Yes. it's more fair. Fair. Công bằng. It's more fair for everyone. So everyone can go out and work and make money themselves. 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 Tự làm, themselves. Okay, very good. Now, Mr. Nghiêm, what do people thought about art or artists in the past? Remember? Hồi xưa Việt Nam hay có kiểu gọi là sướng cao vô loài á, hay nghĩ vậy á. So in Vietnam back then, what do people thought about those? Do they appreciate artists and art? And how about now? Is it better? What do you think, Mr. Nghiêm? In the past, many people thought artists Poor. center sao vậy? Many people they looked down, nhìn xuống. Look down là xem thường. They look down on artists in the past, yeah. Because they thought artists are poor. Tại vì họ luôn nghĩ là nghệ sĩ phải là nghèo mới được. Okay, they look down on artists, yeah. And now they think many artists is rich. Don't think so. Only popular artists are rich. Chỉ có những người nổi tiếng thôi, những người được nhiều người biết tới thôi. Only popular artists are rich. So, Miss Ma, what about foreigners? What do people in the past thought about foreigners and how about now? What do you think? Hồi xưa người nước ngoài đến đâu là người ta chỉ chở ê mày người nước ngoài kìa. How about now? Back in the past, how do people think about foreigners, and then how about now? What do you think, Miss Mo? I think it's the past. There was a positive view about foreigners, and Vietnamese people always think they are very rich, and they will be paid with higher salaries compared to Vietnamese people. But that's still true. Vẫn đúng mà. Yeah. Than the local Vietnamese. Bây giờ người ta vẫn được trả tiền nhiều hơn mà. They are still paid with higher salary than the local Vietnamese. Especially in the English teaching industry, you know. Đặc biệt trong cái ngành công nghiệp dạy tiếng Anh đó. Especially in the English teaching industry. Well, not all the time now, because I know that a lot of Vietnamese, they can be much more richer than foreigners, you know. Có rất là nhiều người Việt, bây giờ họ giàu mấy, họ có thể giàu hơn người nước ngoài nhiều nữa. Alright, so Miss Diệu, how about gay people? What do people in the past and now think about gay people? Well, in the past, I think I remember people they don't have a familiar, friendly. They don't have friendly thought. They didn't. They didn't. They did They didn't have a friendly friendly thought about gay people. Friendly view. Friendly view about or on gay people. Okay, But so now, what happens? What happens? What happens? now, what So what happens? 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 So
Nhiều người còn bị đuổi ra I khỏi nhà mà. Yeah, a lot of people they got kicked out their home because they are gay in Vietnam. Yeah. So everything is changed now. Gay people deserve more respect from I'm more respected their now, right? yeah, They're from more their respected family now. and Yeah, their family. society. Okay. They are more accepted. Very good. Okay, so Miss Huân, do you often see women, men, or young people in higher position in the workplace? Bây giờ người trẻ leo được chức quản lý so với lại những người mà lớn tuổi cũng thấy không rất mất đâu. I saw a lot of young people now they climb to higher position in the workplace, like they become managers at about 25 years old, for example. Quản lý 25 tuổi hay quản lý rồi chẳng hạn. Or if they are very young and they give orders to the older people even. Họ còn có thể mà họ ra lệnh luôn á cho những cái người mà lớn tuổi để làm việc luôn á. It's like they give orders to the older people even. So Miss Huân, what do you think? Do you often see this happen in a workplace? In the past, in the Past. In the past. The women or young people in They rarely, right? They rarely. They are rarely in higher positions, right? Yeah, they are rarely in higher position, but now we can see they. You can see them. We can see them a lot, right? Yes, we can see them a lot. Okay, good. What do you think, Nghiêm? Do you see more people working as freelancer these days? Yes. In after COVID-19, I see I saw many people. Yeah, many people like getting work from home, like Mr. John. Of course. Yeah. I have worked from home for like 8-9 years, so it's not because of COVID, you know. Đâu phải vì Covid đâu mà tôi mới làm from home đâu. I have worked from home for a long time. But what do you think about this? Em nghĩ gì về điều này? Is it a good thing? Is it a bad thing? Or so I think it's a good thing because in home they can work from like any company they like they from can over work the in world. any company they like. But talking about freelancers mean they do not work for any company. Remember that. Phải nhớ một điều là freelancer không có làm việc cho ai hết á, không có làm việc cho công ty nào hết á. Họ làm tự do mà họ nhận job họ làm thôi. They just accept job offer. So basically they can pick whatever jobs. They can pick whatever jobs. Họ có thể lựa bất kỳ cái job nào cũng được. They can pick whatever jobs, but they don't work for companies, okay? Làm tự do mà. Okay, so what do you think, Ms. Mer? Do you see more people working as freelancer these days, and do you think it's a good thing or is it a bad thing? Yes. I think stay working as a freelancer is more and more popular, and of course it is a good thing. People can easily work from home with their laptop or smartphone thanks to the development of the internet and social media. With the development of the internet.
Yeah. With the development, những âm hai, development, with the development of internet these days. So, do you think it's a good thing, Ms. Ma? Yeah, of course, it's a good thing because freelancing enables to people pursuit for more flexible work schedule with a They can have comfortable more work flexible environment. work schedule, right? They can have more flexible work schedule. To have more flexible work schedule. Có những lịch trình làm việc linh hoạt hơn. To have more flexible work schedule and they can do A more comfortable actually. work environment. And they actually can work more. Thực sự là họ làm được nhiều thứ hơn. So basically it increased productivity as well. Tăng sức sản xuất nữa cơ. Because they do not have to commute to work. Đi tới nơi làm việc, họ không có phải đi tới nơi làm việc. They do not have to commute to work. So that time they can work more things, you know, so improve, they can increase productivity. Có thể gia tăng sức sản xuất. Alright. So Ms. Diệu, do people have a better acceptance of the LGBTQI plus community now? What do you think? Câu này đấy em trả lời luôn. Oh, you did answer. Okay, sorry. So Ms. Huân, what do you think? Can you answer this question? Huân trả lời thử. Yes. Now today people have a broader view Have a and broader view. broader view. Cái Have a nhìn rộng broader hơn view. hả? Ý là nó cởi mở hơn á thầy. Okay, more Cởi mở. open-minded, mở cái đầu ra. Open-minded view. They have an open-minded view. They have open-minded view about. They have an open-minded view about LGBT, about the LGBT, and they acceptance of the They LGBT. have more acceptance. They have better acceptance, right? They more acceptance. They have The better LGBT. acceptance actually. Yes. In my opinion, people belong to LGBT is very good. And they are very talented as well. Rất tài năng nha, nhiều người rất tài năng lắm luôn á. Yes, Wow, a I lot of people, they are really talented and they are good people too. Yes, and I admire them for being true, for they can live true. They can live true to their nature, right? They can live true to their nature. Họ có thể sống đúng bản chất của họ. They can live true to their nature without hiding, không phải trốn tránh như vậy, without having to hide, of course. Alright, good, Miss Huân, very good. Now, Nghiêm, can you purchase and or use foreign products easier than before? What do you think? Yes. Now I can buy any routers from Europe, from America, any in the supermarket. Yes, I think in the develop of logistics industry. With the development of logistics, yes. We have better logistics. Vận tải hàng hóa. Yes. We have a better logistics, so we can receive our goods faster, easier, right? Faster and easier. What else then? Okay, Ms. Mel, what do you think? Can you purchase and use foreign products easier than before? What do you think?
compared to the past, I can easily purchase and use foreign products because of the development of international trade. The internet, because of the development of the internet. The international trade, as well as advanced technology. Advanced technology, yes. For instance, in every local market, I can buy Nescafe, which is a favorite brand. My favorite. Wait, Nescafe brand. It's from America, right? Is No, Nescafe from America? That it originates from Swiss. From Switzerland, right? Because Nescafe is from Nestle company, and I think, oh yeah, it's from Switzerland, I think. All right, very good. Let's go to 1.2 now. Chúng ta đã qua mắt được rồi. Listen to audio file 23A and fill the summary below. Các bạn nghe audio file 23A đi và điền vào cái tóm tắt bên dưới này. And we also have 1.3 here. You have to listen to the file again and answer this question. Okay. But first, it's about Arnold and Christopher. Their family did something dumb for who they were. Gia đình họ đã không có cái gì đó họ vì bản chất họ là ai. They had to meet each other in something. Để họ phải gặp nhau trong gì đó. Hide from the police, trốn công an, trốn cảnh sát. And prying eyes, hide from the police. And prying eyes, những con mắt tò mò, tọc mạch. In something. These days, couple something can be seen everywhere. Những cặp đôi gì đó có thể được nhìn thấy bất kỳ nơi nào. They become successful in many something. Họ trở nên thành công ở nhiều cái gì đó. Okay, Sunny and Andy. She fled Vietnam by something. So it means you have to put in here a transportation method. Cổ đã fled, to flee a country, chạy trốn khỏi một đất nước. So we have the word flee, fled. Flee, fled. She fled Vietnam, hoặc chạy trốn khỏi Việt Nam bởi cái phương tiện gì? And then met Andy. Sau đó bà mới gặp Andy. They got something but had to deal with a lack of, nhưng mà phải đương đầu với cái sự thiếu hụt gì đó from the two families, từ hai gia đình. Something marriage was something back then. Cái sự cưới sinh gì đó nó đã cái gì đó hồi đó làm sao đó. Các bạn phải điền cho đúng này. To make ends meet nè, để mà kiếm sống nè. To make ends meet, để kiếm. Many thought artists were poor. Nhiều người hồi đó họ nghĩ những nghệ sĩ nghèo lắm. And something. So their friends and relatives had to try to something. Cho nên bạn bè và những người họ hàng của họ phải ráng cách nào đó, their parents, để đồng ý với lại cái đám cưới đó, to agree to the marriage. Okay, and then artists in general, những nghệ sĩ nhìn chung đi. Eddie thinks that beside from the eternal, so we have the word eternal. Eternal means vĩnh cửu, mãi mãi. Còn eternal struggle, cái sự mà khổ đau hoài luôn với tiền bạc, ngoài cái sự khổ đau hoài với tiền bạc luôn á. People have something about them now than before. Con người ta có cái gì đó về họ bây giờ hơn là trước đó. Chloe argues that, Chloe mới tranh luận rằng many things have remained something for artists. Nhiều thứ nó vẫn còn cái gì đó đối với lại những nghệ sĩ. There is a common mistreatment. So we have the word treatment. Y kéo dài nha. Treatment. Sự đối xử. Hoặc là còn một nghĩa khác đó là sự điều trị. So mistreatment là sự đối xử không ra gì,
There's a common mistreatment, có một cái sự đối xử không ra gì rất là thông thường luôn. And a lack of something, một sự thiếu gì đó. Alright, and then 1.3, number 1. So we have the word homo. Homo means the same. And hetero. Hetero means different. So homosexual, it's a adjective that means đồng tính. And heterosexual means dị tính. So the noun form is of course homosexuality. Homosexuality. Sự chuyện đồng tính. Wasn't socially accepted. To be socially accepted. To be socially accepted, được chấp nhận trong xã hội. Homosexuality wasn't socially accepted back then. Tại hồi đó cái chuyện đồng tính nó không có được chấp nhận trong xã hội. True, false, no information. Number 2, we have social inclusion. So the verb form is include. To include, thêm vào, bao gồm, thêm vào. So inclusion. Inclusions means sự mà the process of making sure everyone is accepted. Cái quá trình để đảm bảo cho mọi người đều được chấp nhận. Regardless of their identity in the society. Bất chấp là cái nhân dạng, tức là họ là ai trong xã hội, có công việc hay không, have a job, have their voice heard, họ có được lắng nghe hay không. Tức là social inclusion là sự đảm bảo sự đảm bảo không bỏ rơi ai cả. Sự đảm bảo là không có bỏ rơi ai hết á, luôn luôn lắng nghe, luôn luôn thấu hiểu, chấp nhận mọi người hết, chứ không có loại bỏ ai ra, không có cho ai ra rìa đó. So the opposite is exclusion. Exclusion is the opposite. Sự loại bỏ ra. So social inclusion là giống như kiểu mà luôn luôn là làm cho mọi người gắn kết lại, không có cho ai ra rìa, không có cho ai bị gọi là bị bắt nạt hay gì cả, luôn tìm cách gắn kết mọi người lại. Social inclusion is like try to make sure everyone is heard, everyone is accepted, everyone have a job, had their voice heard, you know. Social inclusion is being carried out these days everywhere in the world. Cái chuyện mà chấp nhận và đưa mọi người đến cùng nhau và chấp nhận tiếng nói của nhau, có công việc gì đó về xã hội đang được thực hiện ngày nay, bất kỳ nơi nào trên thế giới đều có. Number 3, people in the past didn't have a favorable view of someone. Có một cái nhìn favorite, you know the word favorite, right? Ưa thích, có một cái nhìn ưa thích hoặc là thiện cảm. Có một cái nhìn thiện cảm đi. Có một cái nhìn thiện cảm về cái gì đó. People in the past didn't have a favorable view of foreigners. Những người trong quá khứ đã không có một cái nhìn thiện cảm về người nước ngoài chẳng hạn. True, false, no information. Mình phải dựa vào cái ngữ cảnh cái bài này để trả lời nha. You have to base on the context of this audio file to answer, okay? So, let's continue. There was no interracial marriage. So, inter means between. Giữa hai cái gì đó. So, the word race là nó có nghĩa là gì? Giống loài. Hoặc là race còn có nghĩa là cái cuộc đua nữa. So, interracial marriage. Interracial marriage. Interracial marriage nó là hôn nhân mà của hai người
quốc tịch khác nhau, Sắc hoặc tộc. là sắc dân khác nhau, các sắc dân khác nhau. Tức là ví dụ như người da đen với người da trắng lấy nhau chẳng hạn, còn người da vàng châu Á lấy thổ dân da đỏ chẳng hạn, something like that. Like for example, black people and white people get married. That is interracial marriage. Or Asian and Hispanic, or Asian and Indian, something like that. I mean, native Indians in America, you know, những người Indians mà gọi là những người mà thổ dân đó, người ta là Indians, chứ không phải Indian đây là người Ấn Độ đâu. So the word Indian can means like the people in India, or it can means like the native people from America, những người bản địa trước khi người da trắng họ tới. Nước Mỹ nó gọi là những người thổ dân đó. Ở vùng châu Mỹ, Indians. We call them a native Indians. Okay, there was no interracial marriage, which means marriage between two people of different ethnicity. Ethnicity. Sắc dân, hay còn gọi là nhóm dân tộc nào. For example, Asian and African. In the past, due to it being controversial. Control là chống lại. Verse là lời nói. Lời nói chống lại là gì các bạn? Lời nói chống lại tức là mang tính gì? Tranh cãi. Mang tính tranh cãi, chính xác. Very good. So controversial means it's something that people are still debating about. Something that people still debate about. Cái gì đó mà con người vẫn còn tranh cãi về chuyện đó. Controversial. Lúc đó đã không có cái chuyện cưới xin giữa hai sắc dân khác nhau. Ví dụ như là chuyện cưới hôn nhân giữa hai người của hai cái bộ tộc, hoặc là hai cái sắc dân khác nhau, ví dụ như là người châu Á và người châu Phi chẳng hạn. Trong quá khứ do là cái chuyện đó người ta tranh cãi dữ quá. True, false, no information. Number 5. It was much harder for a foreign person to find a good job that pays well in the past. Hồi đó nó đã khó hơn nhiều cho một cái người nước ngoài để tìm một công việc tốt mà nó trả tiền rất là tốt ở trong quá khứ. Number 6. People in the past in general, những người trong quá khứ nhìn chung, were reluctant to be reluctant. To be reluctant means e dè, là họ rất là e dè luôn á, hoặc là họ rất là e ngại. To be reluctant, people in the past in general were reluctant to accept a marriage with an artist involved. Những người trong quá khứ nói chung á, đã rất là e dè để mà họ chấp nhận một cái mối quan hệ hôn nhân với mà nó có một cái người nghệ sĩ tham gia vào. Tức là sao? Nghệ sĩ cưới nhau, nghệ sĩ cưới người khác họ thường không thích lắm chẳng hạn, không thể là đó. Number 7. According to Eddie, artists are being valued more than in past. To be valued. Được coi trọng. Nó có gọi là có giá. Ở Việt Nam gọi là có giá quá. Người này có giá ghê. Có giá, tại vì cái chữ value là giá trị mà. So the word value is giá trị. So to be valued means people appreciate you. Con người ta trân trọng mình. People respect you. And people think that you have value. Con người ta nghĩ là mình có giá trị. According to Eddie, artists are being valued more in the past. Indicating. Index là ngón tay, thì indicate là gì mọi người? Chỉ ra. Chính xác. So to indicate something, chỉ ra điều gì đó. Indicating a shift in society. A shift, danh từ shift, sự dịch rời. A shift in society, một sự chuyển dịch về suy nghĩ trong xã hội. Nó có nghĩa là ca trực đó bạn.
Cái shift này có nghĩa là ca trực nữa cơ, nhưng mà trong trường hợp này a shift là sự chuyển đổi, a change, một sự thay đổi về xã hội, tức là cái cách suy nghĩ họ thay đổi. Ok, according to Ed, dựa vào Eddie thì những nghệ sĩ đang được coi là có giá hơn so với trong quá khứ. Sorry, that are being valued more than in the past. Những người nghệ sĩ giờ đang được coi là có giá hơn so với trong quá khứ. Nó chỉ ra được một cái sự thay đổi trong nhận thức trong xã hội. True, false, no information. Number 8. According to Chloe, there is still an ongoing issue. Nó cứ ongoing, nó cứ tiếp tục, nó cứ tiếp diễn liên tục như vậy. An ongoing issue, một vấn đề cứ đang diễn ra. Something is still happening, cái gì đó nó vẫn đang diễn ra. There's still an ongoing issue of disrespect. Disrespect, sự không tôn trọng against artists. Giờ theo cô Chloe thì vẫn có một cái vấn đề vẫn đang diễn ra liên tục của cái sự mà không tôn trọng chống lại những người nghệ sĩ. True, false, no information. Các bạn phải nghe cái nội dung mà các bạn đánh nha, chứ không phải là cứ đoán mò đâu nha. You have to listen to the audio file and then try to answer it, okay? According to the audio file. Rồi chúng ta nghe đi 23A đi. Eddie is talking to his grandmother Chloe about Eddie is talking. Okay, let's try first with 80%. 80 đã. You have your file. You can open it. Các bạn có tự có file, có thể tự mở được, no problem. Let's start now. Moment. Okay, the next good. Okay, bắt đầu. Life has changed over the years. No, let's try again. Eddie is talking to his grandmother Chloe about how life has changed over the years. Grandma, who are the two men in this old picture? They seem close. That's Arnold and Christopher, two of my best friends, and they loved each other so much. Too bad their families didn't accept them for who they were. Just because they were gay? I guess things were different back then. I heard that back then, homosexuality was even a crime in some countries, and people had to secretly meet each other. That's true, child. I felt bad for them, but then I could only protect them by hiding them when the police came, or to defend them in public. I'm so glad that right now things are better. I love that I can see same-sex couples on the streets everywhere. Besides, I can see them working in many fields these days, and becoming successful too. Yes, Grandma. How about this person? She looks like she's not from this city. And is the man standing next to her husband? It must have been quite a big thing living at that time, marrying someone who was not from the same country or the same race. Oh, that is Sunny. She's one of the millions of boat people fleeing from Vietnam during the 1975 to 1976 period. The man next to her is indeed her husband. His name is Andy. They met during a gathering and fell in love with each other. 2 years afterwards they got married. However, I remember that the two families were a bit reluctant to accept their marriage, because at that time interracial marriage was still seen as controversial. Wow, I'm so glad I wasn't born back then. Everything seems much better now. Anyway, what did they do for a living, Grandma? I mean, Sunny and Andy. Let me try to remember. Yes. Sunny had to work extra hard in a hair salon and a supermarket to support herself and her parents. Andy, well, he did a lot of odd jobs here and there, but mainly people knew him as an artist. He painted portraits and other things too. Sadly, they both struggled financially, so her parents didn't like it whenever she mentioned him.
They thought that artists were poor and unreliable. So it took a lot of convincing from friends and relatives to make them agree to that marriage. That sounds so bad. I know that artists have always struggled with money, but I'm not so sure whether people hold a better opinion about them now. Probably with more respect than before, I think. As society develops, people tend to appreciate art more and more. It's still the same thing, child. I have had a lot of artist friends throughout the years, and they have always complained about how badly music venues treated them, how bad the pay was, or how people disrespected their work or their music. Well, at least right now there are copyright laws to protect artists' original music, so that people cannot just ask for free copies or use it illegally. I cannot believe that people are still asking musicians to play music for free at times, for exposure, they often say. Okay. Try again at 90%, 90%. Eddie is talking to his grandmother Chloe about how life has changed over the years. Grandma, who are the two men in this old picture? They seem close. That's Arnold and Christopher, two of my best friends, and they loved each other so much. Too bad their families didn't accept them for who they were. Just because they were gay? I guess things were different back then. I heard that back then, homosexuality was even a crime in some countries, and people had to secretly meet each other. That's true, child. I felt bad for them, but then I could only protect them by hiding them when the police came, or to defend them in public. I'm so glad that right now things are better. I love that I can see same-sex couples on the streets everywhere. Besides, I can see them working in many fields these days, and becoming successful too. Yes, Grandma. How about this person? She looks like she's not from this city. And is the man standing next to her husband? It must have been quite a big thing living at that time, marrying someone who was not from the same country or the same race. Oh, that is Sunny. She's one of the millions of boat people, fleeing from Vietnam during the 1975 to 1976 period. The man next to her is indeed her husband. His name is Andy. They met during a gathering and fell in love with each other. 2 years afterwards they got married. However, I remember that the two families were a bit reluctant to accept their marriage, because at that time interracial marriage was still seen as controversial. Wow, I'm so glad I wasn't born back then. Everything seems much better now. Anyway, what did they do for a living, Grandma? I mean, Sunny and Andy. Let me try to remember. Yes. Sunny had to work extra hard in a hair salon and a supermarket to support herself and her parents. Andy, well, he did a lot of odd jobs here and there, but mainly people knew him as an artist. He painted portraits and other things too. Sadly, they both struggled financially, so her parents didn't like it whenever she mentioned him. They thought that artists were poor and unreliable. So it took a lot of convincing from friends and relatives to make them agree to that marriage. That sounds so bad. I know that artists have always struggled with money, but I'm not so sure whether people hold a better opinion about them now. Probably with more respect than before, I think. As society develops, people tend to appreciate art more and more. It's still the same thing, child. I have had a lot of artist friends throughout the years, and they have always complained about how badly music venues treated them, how bad the pay was, or how people disrespected their work or their music. Well, at least right now there are copyright laws to protect artists' original music, so that people cannot just ask for free copies or use it illegally. I cannot believe that people are still asking musicians to play music for free at times. For exposure, they often say. Okay. Is it hard or is it not hard?
hard. Of course, it's always hard, I know. Just like IELTS. It's never easy. Alright, let's try again. At 100%. 100%. Eddie is talking to his grandmother Chloe about how life has changed over the years. Grandma, who are the two men in this old picture? They seem close. That's Arnold and Christopher, two of my best friends, and they loved each other so much. Too bad their families didn't accept them for who they were. Just because they were gay? I guess things were different back then. I heard that back then, homosexuality was even a crime in some countries, and people had to secretly meet each other. That's true, child. I felt bad for them, but then I could only protect them by hiding them when the police came, or to defend them in public. I'm so glad that right now things are better. I love that I can see same-sex couples on the streets everywhere. Besides, I can see them working in many fields these days, and becoming successful too. Yes, Grandma. How about this person? She looks like she's not from this city. And is the man standing next to her husband? It must have been quite a big thing living at that time, marrying someone who was not from the same country or the same race. Oh, that is Sunny. She's one of the millions of boat people fleeing from Vietnam during the 1975 to 1976 period. The man next to her is indeed her husband. His name is Andy. They met during a gathering and fell in love with each other. 2 years afterwards they got married. However, I remember that the two families were a bit reluctant to accept their marriage, because at that time interracial marriage was still seen as controversial. Wow, I'm so glad I wasn't born back then. Everything seems much better now. Anyway, what did they do for a living, Grandma? I mean, Sunny and Andy. Let me try to remember. Yes, Sunny had to work extra hard in a hair salon and a supermarket to support herself and her parents. Andy, well, he did a lot of odd jobs here and there, but mainly people knew him as an artist. He painted portraits and other things too. Sadly, they both struggled financially, so her parents didn't like it whenever she mentioned him. They thought that artists were poor and unreliable. So it took a lot of convincing from friends and relatives to make them agree to that marriage. That sounds so bad. I know that artists have always struggled with money, but I'm not so sure whether people hold a better opinion about them now. Probably with more respect than before, I think. As society develops, people tend to appreciate art more and more. It's still the same thing, child. I have had a lot of artist friends throughout the years, and they have always complained about how badly music venues treated them, how bad the pay was, or how people disrespected their work or their music. Well, at least right now there are copyright laws to protect artists' original music, so that people cannot just ask for free copies or use it illegally. I cannot believe that people are still asking musicians to play music for free at times, for exposure they often say. Okay. Alright. Okay, it's better if we go through the answers now. Okay, so number 1 is accept. Their family didn't accept them for who they were. Gia đình họ đã không có chấp nhận họ vì cái bản chất họ là độc tính. They had to meet each other in secret. Gặp nhau bí mật. To meet each other in secret. Gặp bí mật gặp nhau. Of course. And then hiding from the police. Trốn công an, trốn cảnh sát, and prying eyes in public. In public, yeah. Trốn mình khỏi cảnh sát và con mắt tò mò, con mắt tập mạnh ở trong công cộng, nơi công cộng. These days, number 4 is same-sex couples. Same-sex couple. những cặp đôi đồng giới. Same-sex couples can be seen everywhere. Tôi thấy được bất kỳ nơi nào cũng thấy luôn. They become successful in many fields. Cái fields này là không phải cánh đồng đâu, nó là những cái mảng, những cái ngành nghề. They become successful in many fields. Họ trở nên thành công ở nhiều ngành nghề. In many areas of life. Okay, Sunday and Andy.
She fled Vietnam by boat. Cổ là một trong hàng triệu những người thuyền nhân. Các bạn nên đọc cái chuyện đó từ năm 1975 và 76. Tại sao con người ta phải chạy trốn ở Việt Nam? You need to read about those stories, you know. Why people have to flee Vietnam? By boat, and then met Andy. Và sau đó gặp Andy. They got married. Họ cưới nhau and but had to deal with a lack of acceptance. Nhưng mà họ cưới nhau nhưng mà phải đương đầu với cái sự thiếu chấp nhận từ cả hai gia đình luôn, from the two families. So number 9, interracial marriage was controversial back then. Cái chuyện cưới nhau mà các màu da, các sắc dân đó, nó đã là một cái điều mà rất là gây tranh cãi hồi đó. Okay, number 11 is they struggled to make ends meet. Họ đã gặp khó khăn trong chuyện mà kiếm sống. Many top artists were poor and unreliable. So the word rely on someone, phụ thuộc vào ai đó, có thể nhờ cậy vào ai đó. Unreliable means like chẳng thể nhờ được cái gì cả. Or untrustworthy, không tin được, không tin tưởng được. So it comes from the verb to rely on someone, to rely on something or someone. Nhờ cậy vào được ai đó hoặc cái gì đó. Okay, so unreliable, không tin được, không nhờ được. Họ nghĩ những người nghệ sĩ lúc đó là nghèo và không đáng tin. So their friends and relatives had to try to, 13 is convince, or you can use the word persuade. Nhấn âm, các bạn cẩn thận cái ngâm này. Be careful with the pronunciation. To convince someone, thuyết phục ai đó. Sorry. But to persuade someone. Persuade, but convince. Okay. To convince or persuade their parents to agree to the marriage. Cho nên là bạn bè và những người trong họ, những người họ hàng á, phải ráng làm sao mà thuyết phục cho hai cha mẹ của họ để mà đồng tình với cái chuyện hôn nhân đó. Okay, artists in general, nghệ sĩ nói chung nè. Eddie thinks that besides from the eternal struggle with money, ngoài cái chuyện mà cứ bị khổ đau về tiền bạc hoài luôn á, people have a 14 is better opinion. People have a better opinion about them now than before. Con người ta có cái nhận định tốt hơn rồi về họ so với trước đó. To have a better opinion about someone. Có cái nhận định tốt hơn về ai đó. Bây giờ rồi so với ngày trước. Close argued. Close tranh luận rằng many things have remained. 15 is unchanged. To remain unchanged, vẫn còn không thay đổi. Nhiều thứ cái vẫn còn y nguyên, không thay đổi. It's the same thing, it doesn't change. Remain unchanged, vẫn còn không thay đổi. They remain unchanged for artists. Nhiều thứ vẫn chẳng đổi gì đâu so với cho những người artists. There's a common mistreatment and a lack of respect. Có một cái sự mà đối xử chẳng ra gì mà rất là thường luôn á, thông thường luôn á, và một sự thiếu the lack of respect, sự thiếu tôn trọng. So, if you move down here, number 1, homosexuality. Homosexuality wasn't socially accepted back then. Chuyện đồng tính đã không có được chấp nhận vào xã hội hồi đó. True, false, non-information. True. Yes, it's true. True. Number 2, social inclusion. Cái sự mà cho người ta
cái sự mà chăm lo cho tất cả mọi người để không ai bị đói, không ai bị thất nghiệp, không ai thấp cổ bé họng đang được thực hiện ngày nay bất kỳ nơi nào trên thế giới. Social inclusion is being carried out these days everywhere in the world. No information. There's no information about this one. Tại vì nó chẳng nói về chuyện này cả. There's no mentioning about this one at all. Okay. Number 3. People in the past didn't have a favorable view of foreign. Actually, number 2, it's in reality, it's true. Trong thực tế thì cái chuyện social inclusion này nó vẫn đang diễn ra từ từ trong xã hội nha. Để mà nó tạo ra một cái sự đó là tránh cái sự mà khoảng cách giàu nghèo tăng lên sẽ gây ra tệ nạn, hoặc là tránh cái sự mà bất công xã hội nó tăng lên. Social inclusion is actually used to prevent crime, you know, to prevent crime. Để mà tránh, để phòng tránh tội phạm. And to narrow, động từ to narrow, làm hẹp đi. To narrow the gap between the rich and the poor. Làm hẹp đi cái khoảng trống giàu nghèo. Tại vì cái khoảng trống giàu nghèo nó sinh ra sự đố kỵ và ăn cắp hoặc là cướp bóc. Because basically the gap between the rich and the poor can cause crime, can cause many problems, you know. In reality, it's true, but here in this essay, it's no information, okay? Trong cái bài này, bài luận này, cái bài này là no information, nhưng mà thực tế là có nha. Number 3. People in the past didn't have a favorable view of foreigners. Người ta trong quá khứ đã chẳng có một cái nhìn thiện cảm về người nước ngoài. No information. You sure about that? It's no information, true. Không có nói về chuyện này. But in reality, it's true, okay? Trong thực tế là có thật nha. Ở bên Mỹ, this is like for example in America, this is true. Because back then, people thought that Asian people steals their jobs. Hồi xưa người ta nghĩ là người châu Á ồ ạt qua bên nước ngoài là để cướp công việc, tranh công việc của người ta. And people thought that Mexican people come to America to steal their job as well. Người ta cũng nghĩ là người Mexico đến nước Mỹ để mà cướp công việc người ta. Mà họ luôn nghĩ vậy á. Well, in every country there's always problems like that. Bất kỳ nước nào chẳng có vấn đề như vậy. Okay. So this one is no information, but in reality it's true, okay? Trong thực tế là có nha, mặc dù trong bài này là no information. Number 4, there was no interracial marriage in the past due to it being controversial. Hồi đó chẳng có cái hôn nhân nào mà hai sắc dân khác nhau đâu, do là nó tranh cãi quá, đáng tranh cãi quá. Is there mentioning about this one? Well, it's false. Because why it's false? Because in this example, Sunny and Andy, they got married, right? Yeah. And then and then it's mentioned that they are from two different ethnic groups. Cái bài nó nói về Sunny và Andy mà, cho nên là hai người này khác dân, hai nhóm dân khác nhau. So it happened, it did happen, nó thật sự có diễn ra chứ không phải là không có. And in reality it happened, yeah, but not so much, not so many. Trong thực tế là nó có diễn ra nha, mặc dù trong bài này cái câu này phải là chọn là no, là false. Number 5. It was much better, but it was much harder for a foreign person to find a good job that pays well in the past. Hồi đó đã rất là khó cho một cái người nước ngoài tìm một công việc tốt mà nó trả tiền tốt. No information. Good, no information. Number 6. People in the past in general were reluctant to accept a marriage with an artist involved. Những người trong quá khứ nói chung đã rất là e dè để chấp nhận một cái mối quan hệ hôn nhân với một cái người nghệ sĩ
Tham gia chưa? Sure. So, well, if you look at this one again, basically the marriage between Andy and Sunny, many people, they don't like it, right? But you look at this one, many thought artists were poor and unreliable, so their friends and relatives had to try to convince their parents to agree to the marriage. So if their friends and family were reluctant to accept that marriage, how could they try to convince their parents, you know? Nếu mà ngày xưa những cái người mà bạn bè và họ hàng á, họ có một cái nhìn không tình cảm gì hết về nghệ sĩ, thì làm sao mà họ lại có thể mà lúc đó nếu mà họ e dè đi thì làm sao mà họ thuyết phục được ba mẹ của hai người này để mà đồng ý với cái hôn nhân này, đúng không mọi người? Suy nghĩ, think about it. It sounds like it's true but it's not. Nghe có vẻ đúng nhưng mà nó lại không đúng. Nhưng mà nó lại sao? Nó lại là no information. Why is no information? I think this question can be false as well. Cái số 6 này có thể là false nữa nha. But it can also be no information because in the whole listening, it just talk about friends and relatives of Andy and Chloe, right? Not the general public. Trong cái ngữ cảnh này, nó chỉ nói về cái bạn và những người họ hàng của Chloe và Andy mà thôi, chứ không phải nguyên cả một cái xã hội. Mọi người hiểu không? Cho nên rất có thể cái câu này nó cũng là no information luôn. Tại vì nó là con người nhìn chung mà. You see, people in general, you see, not just like a small group, but a whole society, the whole society. So that's why you have to look carefully at every word. Các bạn làm bài phải nhìn kỹ từng cái từ một, nó đều ảnh hưởng đến cái trả lời của câu đó luôn đó nha. Okay, you understand it, no? Yes. Cái bài thi IELTS á, người ta cũng gài rất là nhiều những cái này để cho các bạn nào không cẩn thận là chết. In the IELTS exam, they always put a lot of traps. So what's that? They put a lot of traps like this. So if people are careless, they will not have that. You will die basically with the exam. You die with the exam. Yeah. All right, number 7. According to Eddie, artists are being valued more in the past, indicating a shift in society. Dựa vào Eddie thì là những nghệ sĩ đang được coi trọng hơn, có giá hơn so với trong quá khứ, chỉ định ra được một cái sự thay đổi về nhận thức trong xã hội. Dựa vào Eddie nha. According to Eddie only. Last. Yes, true. It's no information because he just stated a fact, not an opinion. Whether the society is developing more than in the past or whether artists being valued more or not. Cái cậu bé này á, anh chỉ nêu ra một cái sự thật hiển nhiên chứ không phải là một cái nhận định là liệu mà xã hội có đang phát triển nhiều hơn trong quá khứ hay là cái chuyện mà liệu mà nghệ sĩ đang được coi là có giá hơn hay không. Basically, well, according to Eddie, this is a very difficult question. You have to understand. Là một cái câu rất là khó và gài khá nhiều. So Eddie says things that sounds like a fact. Trong cái bài nghe, Eddie sử dụng cái chuyện mà những cái cách nói chuyện của Eddie nó giống như là nó đưa ra một cái sự thật hiển nhiên mà. Còn cái câu này nó hỏi là một cái opinion. Tại vì according to Eddie means like you are asking an opinion, right? But in the audio file, what Eddie said sounds like a fact. So that's why number 7 is no information. Number 8 is true. There's still an ongoing issue of disrespect against artists. Dựa vào Chloe thì vẫn có một cái vấn đề mà không tôn trọng chống lại những người nghệ sĩ. Thì nó hỏi về cái opinion của Chloe. Và Chloe nói là tôi nghĩ rằng, bà nghĩ rằng gì đó. Thì nó vẫn là opinion. Cho nên câu này là true. Chloe said that in her opinion something. That what she saw, well, she stated her opinion. So she said that there was still an ongoing issue of respect against artists. So this one is true. Các bạn hiểu tại sao không?
Một cái là fact, một cái opinion không? You understand the difference between fact and opinions, right? Yes. Fact, sự thật hiển nhiên ai có đồng tình. Opinion, everyone has different opinion, you know. Mỗi người đều có một cái opinion, một cái nhận định khác nhau. Nhưng mà fact là ai có đồng ý. Everyone agree with a fact. But opinion, not many people agree. Maybe people agree, some people doesn't, you know. Đó, mình phải nhận được cái sự khác biệt giữa fact và opinion trong một cái bài IELTS thì mới mong sống sót được tốt nha. You have to understand the difference between fact and opinions in the IELTS to be able to survive well, you know. Alright, so let's go to the audio file now. Miss Fun, can you read this one? Eddie is talking to his grandmother Chloe. Eddie is talking to his grandmother Chloe about how life has changed over the years. Grandma, who are the two men in this old picture? They same clothes. Picture. This old picture. They same clothes. They seem close. They seem close. They seem close. That's Arnold and Christopher. That's Arnold and Christopher. Two of my best friends. Two of my best friends, and they love each other so much. Too bad their families didn't accept them for who they were. Too bad their families didn't accept them for who they were, just because they were gay. Just because they were gay, I guess things were different back then. I guess things were different back then. I heard that back then homosexuality. I heard that back then homosexuality was even a crime in some countries. Was even a crime in some countries. A crime in some countries. Crime. A crime in some countries. Even a crime in some countries, and people had to seriously meet each other. Have to secretly meet each other. Have to secretly meet each other. Well, Eddie đang nói chuyện với lại cái người bà của anh ta tên là Lữ về cái chuyện là cuộc sống nó đã thay đổi thế nào thông qua nhiều năm. Over the years, thông qua nhiều năm. Ba ơi, grandma, who are the two men in this old picture? They seem close. Hai người đàn ông trong cái hình cũ, cái tấm hình cũ này là ai vậy? Họ có vẻ khá thân đấy. They seem close. Họ có vẻ thôi, họ có vẻ thân nhau. That's Arnold and Christopher, hai trong những người bạn tốt nhất của bà. Two of my best friends, and they loved each other so much, và họ yêu nhau rất là nhiều luôn. Too bad something. Too bad cái gì đó. Rất không may là gì đó. Too bad the family didn't accept them for who they were. Rất là xui xẻo một điều rằng rất không may là gia đình họ đã không có chấp nhận họ vì bản chất họ là như thế nào. Didn't accept them for who they are. To accept people for who they are hoặc là were. Just because they were gay, chỉ bởi vì họ đồng tính nam mà. I guess things were different back then.
Con đoán là mọi thứ nó đã khác biệt hồi đó. I heard that back then homosexuality was even a crime. Con nghe là hồi đó cái chuyện đồng tính nó còn được coi như là một cái tội ở một số đất nước. That was even a crime in some countries. And people have to secret, bí mật. Have to secretly meet each other. Và con người hồi đó phải bí mật gặp nhau. Alright, Nghiêm, your turn. That's true, child. Child, y ngắn hay là Child. IL. That's true, child. I felt bad for them, but then I could only protect them by Sorry? hiding them. I could Protect. only protect them. Protect Hai, them. vì thường là danh từ, thường là động từ những con hai nha. Protect them by Usually, hiding you them. know, usually verb second syllable. I When, could only protect them by hiding yes. them. When the police came police came out to defend them in public. I'm so glad that right now things are better. I'm so glad that right now things are better. I love that I can see same-sex couples on the streets everywhere. Besides, I can see them walking. Besides, I can see them working in many fields these days and becoming successful too. Yes, Grandma. How about this person? Yes, Grandma. How about this person? She looks like she's not from the city. She's not from the city, and is the man standing next to her husband. Her husband, and is the man standing next to her husband? Câu hỏi mà, it's a question, you see. It must have been quite a big thing living at that time, marrying some who was not from the same country or the same race. It's not from the same country or the same race. Okay, that's true, child. Con nhỏ ơi, con ơi, đúng rồi đó. That's true, child. Đúng rồi đó, con. So, the old people are always referred to the younger people as son, child, kid. Những người mà lớn tuổi hơn thường là họ nhắc đến những người nhỏ tuổi hơn cái từ là con ơi, child, để thành nhóc, kid, hoặc là son, con trai tôi, con trai ơi. Đó. Những người lớn tuổi hơn thường hay gọi những người nhỏ tuổi hơn là con trai ơi, con gái ơi, something like that, you know, child. That's true, child. I felt bad for them. Lúc đó bà cảm thấy tội cho họ lắm. I felt bad for them. Lúc đó bà cảm thấy tội cho họ lắm. But then I could only protect them. Nhưng mà lúc đó bà chỉ có thể là bảo vệ họ bằng chuyện là hiding them, cho họ trốn đi. To protect them, to protect people. When the police came, khi mà cảnh sát tới, or to defend them in public, to defend someone in public. Tức là bảo vệ, giống như defend là nói tốt cho, hoặc là nói đỡ cho ai đó ở nơi công cộng. Defend mà, phòng vệ, defend in public. I'm so glad that right now things are better. Và mừng lắm luôn là bây giờ mọi thứ nó tốt hơn rồi. I love that I can see same-sex couple on the streets everywhere. Bà rất là yêu thích một điều rằng là bà có thể thấy được những cái cặp đôi đồng giới trên đường phố bất kỳ chỗ nào luôn. Besides, ngoài ra thì sao? I can see them working in many fields these days. Bà có thấy được họ làm việc ở nhiều cái lĩnh vực ngày nay. And becoming successful too, và trở nên thành công nữa. Yes, Grandma, đúng rồi bà ơi. How about this person? Người này thì sao nè? She looks like she's not from this city. She looks like she's not from this city.
Cô này nhìn như là cổ không phải đến từ thành phố này. She looks like she's not from the city. And is the man standing next to her husband? Và cái người đàn ông mà đang đứng cạnh cổ là chồng cổ hả? It must have been quite it must have been cái gì đó. It must have been thì có nghĩa là gì? It must have been chắc chắn là cái gì đó. Chắc chắn là for sure something. It must have been, it means definitely, for sure. Chắc chắn là đã là một cái thứ rất là to lớn. It must have been quite a big thing living at that time. Điều đó chắc phải là một cái thứ gì đó mà nó to tát lắm khi mà sống ở cái thời đó. Marrying someone who was not from the same country or the same race. Cưới ai đó mà không phải đến từ cùng một đất nước hoặc là cùng một cái sắc dân hoặc là màu da. Okay, let's continue. Miss Ma, please. Oh, that's Sunny. Oh, that is Sunny. She is one of the millions of boat people. One of the millions of boat people. Là những hàng tỷ ghê vậy. One of the millions of boat people fleeing from Vietnam during the 1976 period. 1976 period. The man next to her is indeed her husband. Indeed, her husband. His name is Andy. They met during a gathering and fell in love with each other. 2 years afterwards, they got married. However, I remember that the two families were a bit reluctant to accept their marriage because at that time interracial marriage was still seen as controversial. Well, I'm so glad I wasn't born back then. Wow, I'm so glad I was born back then. Everything born back then. Everything seems much better now. Anyway, what did they do for a living, Grandma? I mean Sunny and Andy. Okay, that's Sunny. Okay, cô đó là cô Sunny đó. She's one of the millions of boat people. Cái chữ boat people này thành một cái giai thoại luôn các bạn. Boat people, thuyền nhân. Nó dính liền với cái câu chuyện mà mấy triệu người Việt chạy trốn khỏi Việt Nam thời đó. Nó một cái chuyện nổi tiếng luôn, cái từ này dính liền với chuyện đó luôn rồi. It's a popular story of boat people from Vietnam, you know. She's one of a million of boat people. Cô là một trong hàng triệu những người thuyền nhân chạy trốn khỏi Việt Nam trong cái giai đoạn 1975-1976. The man next to her is indeed her husband. Cái người đàn ông cạnh cổ thì thật sự, indeed, thật sự là chồng cổ. Tên hắn là Andy. They met during a gathering. Họ gặp trong một cuộc gặp mặt, trong một cuộc họp, mà trong cái cuộc mà gặp gỡ gathering giống như là kiểu mà một buổi tiệc gặp gỡ nhau á, một buổi tiệc gặp gỡ. And fell in love with each other, và họ phải lòng yêu nhau. To fall in love with each other. Phải lòng yêu nhau. 2 years afterwards, 2 năm sau đó thì sao? They got married. Họ cưới nhau 2 năm sau đó. However, I remember the two family were a bit reluctant. Nhưng mà sau đó bà nhớ là hai gia đình đã hơi bị e dè to accept their marriage, để chấp nhận cái chuyện hôn nhân của họ. Because at that time, interracial marriage was still seen as controversial. Bởi vì ở thời đó cái chuyện cưới nhau mà giữa hai sắc dân khác nhau á, vẫn còn được nhìn nhận như là mang tính tranh cãi. Wow, I'm glad I wasn't born back then.
Wow, con rất là mừng là con đã không có bị sinh ra thời đó. I'm so glad I wasn't born back then. Con rất mừng là con đã không bị sinh ra vào thời đó. Everything seems much better now. Mọi thứ dường như là bây giờ tốt hơn hẳn luôn rồi đó. Anyway, what did they do for a living? Vậy thì họ đã làm gì để kiếm sống vậy, Grandma? I mean Sunny and Andy. Okay, nhiều ấy. Let me try to remember. Let me try to remember. Ah, yes, Sunny had to work extra hard in a hair salon and a supermarket to support herself and her parents. Andy, well, he did a lot of odd jobs here and there. Odd jobs. Odd jobs. Những việc lạ, lặt vặt. But many mainly people knew him as an artist. He painted portraits. Portraits and other things. Âm schwa nha. The second syllable is a schwa. Portraits. Okay, Sadly, if you want to check it out, you can. Portrait. Yeah, âm 2 là âm schwa nè. Portrait. Or portrait, yeah. Portrait. Chứ phải là portrait là được rồi. It's not portrait, it's portrait. And other things. And other things too. Sadly, they both struggled financially. So they both struggled financially, so her parents didn't like it whenever she mentioned him. They thought that artists were poor and unreliable. So it took a lot of convincing from friends and relatives to make them relatives to agree to that marriage, That sounds so bad. I know that artists have always struggled with money, but I'm not so sure whether people hold a better opinion about them now. Probably with more respect. Cẩn thận cái từ này. Probably với lại properly là hai từ khác nhau. Probably and properly are different. Probably là chắc kiểu gì thì cũng. Properly là một cách đàng hoàng, một cách bình thường. Okay, probably with more respect than before I think. Respect than before I think. As society develops, people tend to appreciate art more and more. Okay, very good. Thank you. All right. Let me try to remember. Để bà nhớ lại xem, để bà ráng nhớ lại xem. Let me try to remember. Để bà nhớ lại xem. Yes. Sunny phải làm việc rất extra hard, là làm việc cực lắm luôn á. To have to work extra hard. Phải làm việc rất là cực. In a hair salon là một tiệm làm tóc. And a supermarket, và ở một siêu thị luôn. To support herself and her parents. To support someone, nó có nghĩa là gì? Ủng hộ ai đó hoặc là nuôi sống ai đó, để nuôi sống bản thân cổ và cha mẹ cổ luôn. Andy, well, he did a lot of odd jobs. Odd là lạ lùng á. So you know the word odd means strange. Những công việc lạ lùng tức là những công việc mà không đi làm. Chỉ làm những công việc giống kiểu lâu lâu có thì làm thôi.
Here and there, mấy công việc lạ lạ lúc này lúc kia gì đó, here and there. But mainly people knew him as an artist. Nhưng mà nhìn chung là con người ta biết ảnh như là một cái nghệ sĩ. He painted, to paint portraits. Portraits. He paint portraits. Portraits là gì? Portraits là những cái tranh chân dung. Vẽ tranh chân dung. And other things too, và những thứ khác nữa. Sadly, they both struggle financially. Rất là buồn là họ đều chịu khổ về mặt tài chính đó. Tức là nghèo lắm luôn á. To struggle financially. Chịu gặp khó khăn về tài chính. So her parents didn't like it whenever she mentioned him. Cho nên bất cứ khi nào mà cổ nhắc đến ảnh thì ba mẹ cổ không thích chút nào đâu. They thought that artists were poor and unreliable. Họ lúc đó nghĩ rằng là nghệ sĩ vừa nghèo vừa không đáng tin. It took a lot of convincing from friends and relatives to make them agree to that marriage. Nó tốn rất là nhiều cái sự mà thuyết phục từ bạn bè và họ hàng để mà làm cho họ đồng ý với cái hôn nhân đó. That sounds so bad. Nghe tệ dữ vậy. That sounds so bad. Nghe tệ dữ vậy. I know that artists always struggle with money. Con biết rằng là nghệ sĩ luôn luôn chịu khổ với chuyện tiền bạc. But I'm not so sure. Mà con không chắc lắm là liệu con người ta có hold a better opinion about them now. Con người ta có cái nhận định tốt hơn về họ bây giờ hay không? Probably kiểu gì thì cũng là. But be careful with properly, okay? Một cách đàng hoàng. Chắc kiểu gì cũng là với nhiều sự tôn trọng hơn trước đây, con nghĩ vậy. As society develops, khi mà society develops, people tend to appreciate art more and more. Khi xã hội phát triển, con người ta có xu hướng trân trọng effort ngay. Con người ta càng có xu hướng trân trọng nghệ thuật hơn. Ok, các bạn phải dùng cái câu này để sau này trả lời mấy cái speaking nha. You can use these ways to answer speaking later in the future, you know. All right. Yes. Next one, please. It's still the same thing, child. It's still the same thing, child. I have had a lot of artist friends throughout the years, and they have always complained. They have always complained about how badly. Always complained about how badly music venues treated them, how bad the pay was, or how bad the pay was, or how people disrespected their work or their music. How bad the pay was, or how people disrespected their work. Disrespected their work or their music. Disrespected their work or their disrespected. People disrespected. Disrespected their work or their music. Disrespected their work or their music. Okay, well, at least right now there are copyright laws to protect artists' original music. Well, at least right now there are copyright. At least right now there are. At least right now there are copyright laws to protect artists' original music, so that people cannot just ask
for free copies, or use it illegally. Or use it illegally. I cannot believe that people are still asking Nhấn âm 2 á. musicians to play music for free at times. Musicians to play music for free at times for a special they often say exposure. There's that. Exposure. For exposure, they often say. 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 Okay. Well, it's still the same thing, child. It's still the same thing. Nó vẫn y chang vậy thôi. It's still the same thing. Cũng cùng là những thứ như thế thôi. Nó vẫn y chang vậy thôi à con. Nó vẫn y chang vậy thôi à con. It's still the same thing, child. I've had a lot of artist friends throughout the years. Bà đã có rất là nhiều bạn mà nghệ sĩ xuyên suốt nhiều năm. Throughout the years. Throughout the years. Xuyên suốt nhiều năm. Bà có nhiều bạn nghệ sĩ lắm. And they have always complained about how badly music venues treated them. Và họ đã luôn luôn phàn nàn về cái chuyện những cái chỗ chơi nhạc á, đối xử với họ tệ cỡ nào. How bad the pay was. Cái chuyện trả tiền á, tệ cỡ nào luôn. Or how people disrespected their work or their music. Hay là con người ta họ không tôn trọng cái công việc của họ hoặc là cái nhạc của họ như thế nào. Well, at least right now there are copyright laws. Well, ít nhất bây giờ thì có những cái luật bản quyền. We have copyright laws. Law là O kéo dài thôi. Copyright laws. Những luật bản quyền. Ít nhất cũng những cái luật bản quyền. To protect artists' original music. Original music. Nhạc gốc, để bảo vệ những cái nhạc gốc của những nghệ sĩ, so that people cannot just ask for free copies. Cho nên con người ta không chỉ là cứ hỏi là bây giờ cho em miễn phí được không, hay là sử dụng nó một cách mà bất hợp pháp. Use it illegally. To use it illegally. Sử dụng bất hợp pháp. Ví dụ như cái nhà nào là bất hợp pháp này. What is illegal? For example, if you copy a part of my book without asking my permission, and then you use it for your essay, for your work, or for anything, that is illegal. Ví dụ như bạn nào mà copy một cái phần cuốn sách này của thầy đi, mà không hỏi với thầy cho một cái mục đích nào đó, ví dụ làm luận hay là làm quảng cáo hay là một cái bất kỳ cái gì, đó là bất hợp pháp. Tại vì nó chống lại luật bản quyền. Because that is against copyright law. For example. Hoặc là download lậu đồ trên mạng là bất hợp pháp. If you download things on the internet, most of them are illegal. Phần đông là illegal nha. So I cannot believe that people are still asking. Con không thể nào tin nổi được rằng I cannot believe that. I cannot believe that. Con không tin nổi được luôn á rằng con người ta vẫn đang asking musicians to play music for free at times, rằng là con người ta vẫn cứ đang yêu cầu là nhạc sĩ chơi nhạc miễn phí ở một số thời điểm. For exposure. Expose là tiếp xúc với quần chúng. Exposure giống như kiểu mà có kinh nghiệm, để cho có tiếp xúc, kinh nghiệm thực tế vậy. Cái đó là một cái lý do mà để bóc lột người khác thì đúng rồi. That's a way to exploit people, you know. Ở nơi làm việc á cũng có nhiều cái vụ mà for exposure lắm. Ví dụ như là em làm này xíu chị được không? Làm chút xíu một đòi tiền đó hả? In the workplace, a lot of people they try to exploit people by asking them to do things for free, you know.
Okay. Now, do you have any question, class? Any question? No. Okay, we can continue now. We have these things, but I think maybe it's better to be next time, I think. Okay. Let me see, we still have a lot. But there should be something that we can do. Okay. Actually, there's a lot of things to study, but I think it's a lot already today. Thực sự hôm nay nhiều bài, nhiều từ lắm rồi đó. Mình nghĩ là nên dừng lại ở đây đi, chứ không mọi người sẽ nhức đầu lắm á. I think it's good enough for today. Otherwise, you have a lot of headache tonight and you cannot sleep. Okay. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.